Chào mừng các bạn đã đến với kênh móc len của Dương Liễu Handmade. Video này Liễu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu chậu treo cọ 4 lá. Mẫu này thì nhìn rất đơn giản nhưng các bạn móc lên là rất là đẹp. Và mẫu chậu treo này thì mình xúc xỉ là giá tầm mấy chục ngàn thôi các bạn. Và để hoàn thành được cái mẫu chậu treo này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những nguyên liệu và dụng cụ như sau. Rồi về len, chúng ta sẽ chuẩn bị là 4 màu len tất cả. Rồi màu móc chậu thì mình sử dụng là len miêu bò. Và màu móc hoa là len miêu cô tông 50g mắt đen các bạn nha. Đó, miêu cô tông. Rồi còn về màu lá thì chúng ta sẽ móc bằng màu xanh 48. Đó, màu mặt đất thì chúng ta móc màu xanh 25. Rồi và kim móc mình hướng dẫn hôm nay cho các bạn là đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm. Chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kim khâu len, một ít gòn để chúng ta nhồi vào trong phần chậu. Và toàn bộ những nguyên liệu này Liễu đều có bán ở shop và Liễu để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn vào kích vào link Shopee hoặc Lazada để chọn mua những dụng cụ mình vừa giới thiệu. Chúng ta học móc nha. Đầu tiên chúng ta sẽ học móc phần chậu trước nha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên 3 mũi móc xích. 1 2 3. Rồi chúng ta sẽ móc vào trong vòng tròn này một mũi kép, 2 3. Rồi chúng ta đã móc đến chân thứ 14, tức là chúng ta móc vào trong vòng tròn này là 14 mũi kép tổng cộng các bạn nha. Chúng ta kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi kép này. Đây mình đã xong hàng thứ nhất. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên 3 mũi móc xích. Và ở chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc 2 mũi kép vào chung một chân móc và kẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong chân móc. 2 mũi kép vào chung chân móc các bạn ha. Rồi đến chân thứ hai chúng ta cũng móc 2 mũi kép luôn các bạn. Rồi các bạn cứ móc đều là mỗi chân móc là 2 mũi kép như vậy cho đến hết cái vòng tròn này luôn nha. Tổng ở hàng thứ hai chúng ta sẽ có là 28 chân móc các bạn. Rồi cứ móc hết như vậy cho mình đều nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng. Chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi kép. Rồi, kết thúc xong hàng thứ hai là chúng ta đã xong cái phần đáy chậu. Bắt đầu lên tới phần thân chậu, chúng ta sẽ móc lên 3 mũi móc xích và móc vào ngay cái chân đầu tiên này. Chúng ta móc mũi nửa mép thôi các bạn. Đây, một mũi kép ở chân đầu tiên. Đó, lưu ý là móc mũi nửa mép thôi các bạn ha. Rồi, mũi nửa mép ở chân thứ hai. Đó, các bạn cứ móc đều, mỗi chân móc là một mũi kép, nhưng mà lưu ý là luôn luôn móc mũi nửa mép hết các bạn ha. Đây chúng ta gọi là móc mũi nửa mép sau. Rồi các bạn cứ móc như vậy cho đến hết chân cuối luôn. Đó, tức là tổng hết ở hàng thứ ba chúng ta cũng có là 28 chân móc và cách kết hàng cũng tương tự như vậy luôn các bạn. Xong rồi chúng ta lên tới hàng thứ tư thì các bạn sẽ móc lên 3 mũi móc xích. Rồi ở chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc một mũi ngoặt trước. Đó, các bạn sẽ lưu ý là mũi ngoặt chúng ta sẽ đâm kim ở dưới mũi móc các bạn ha. Mũi thứ hai chúng ta sẽ móc mũi kép bình thường. Rồi ở chân thứ ba chúng ta lại móc một mũi ngoặt trước. Rồi đó, đâm kim vào cái mũi kép ở phía bên dưới này các bạn. Đó, móc một mũi ngoặt trước nha. Rồi ở chân tiếp theo thì chúng ta cũng móc tương tự là một mũi kép. Cứ các bạn sẽ móc so lê, một chân mũi ngoặt trước, một chân mũi kép. Cứ như vậy cho đến hết hàng cho mình luôn nha. Đó. Cái mũi ngoặt trước luôn luôn chúng ta sẽ móc ở dưới mũi móc. Và mũi kép thì chúng ta sẽ móc ở ngay chân móc. Đấy, như vậy đó các bạn.
Đó, cứ so le nhau như vậy cho đến hết hàng luôn nha. Rồi còn lại một chân cuối này các bạn. Một chân cuối này đáng lẽ chúng ta sẽ móc mũi kép, nhưng mà mình sẽ móc mũi ngoặt trước để mình tiếp giáp với 3 mũi móc xích ở chân đầu tiên, cho nó tạo khi nó tạo lại thì nó có độ so le nhau, nó không có bị hở ở cái điểm cuối cùng tiếp xúc đó các bạn. Nếu các bạn móc mũi kép vào đó, khi mà mình kết hàng nó sẽ có cái điểm hở đó, lưu ý cho mình như vậy ha. Rồi thì ở hàng thứ 5 và hàng thứ 6 các bạn cũng móc tương tự công thức như hàng thứ 4 đó, cũng lên 3 mũi móc xích, và mũi nào ngoặt trước các bạn sẽ móc mũi ngoặt trước, mũi nào mũi kép thường các bạn sẽ móc mũi kép thường đó. Đơn giản như vậy thôi các bạn. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng cho mình luôn nha. Một mũi ngoặt trước, một mũi đơn, nó sẽ so le nhau như vậy để tạo nên cái cảm giác của cái chậu nó có cái độ so le nhau các bạn ơi. Đó, như vậy đó các bạn ha. Rồi chúng ta cứ móc tương tự như vậy cho đến hết hàng, y chang như công thức của hàng thứ 4. Rồi các bạn sẽ móc tổng hàng thứ 5 và hàng thứ 6 cùng chung công thức cho mình. Đó, móc cho đến chân cuối mình kết hàng lại luôn như vậy ha. Rồi thế là mình đã móc tổng xong đến hàng thứ 6 rồi. Đó, đơn giản vậy thôi các bạn. Xong rồi chúng ta bắt đầu móc đến hàng thứ 7 nha. Móc lên một mũi móc xích. Ở hàng thứ 7 này chúng ta sẽ móc toàn bộ bằng mũi đơn các bạn. Mỗi trong móc các bạn sẽ móc cho mình là một mũi đơn. Đó, các bạn cứ móc đều như vậy đến cho đến hết vòng tròn. Tiếp tục mỗi trong móc chúng ta là cứ móc đều một mũi đơn, không có tăng mũi đó các bạn. Móc cho đến hết hàng cuối cho mình luôn ha. Rồi đến chân cuối cùng thì các bạn sẽ móc cho mình một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn. Kết thúc lại là xong cái phần chậu. Bắt đầu chúng ta lên phần dây các bạn nha. Móc lên cho mình 85 mũi móc xích ạ. Rồi 85 mũi móc xích chúng ta sẽ bắt đầu tạo một cái sợi dây dài nha. Đó, bắt đầu mình sẽ câu cái sợi dây này đối xứng, bẹp cái phần thân chậu lại để mình móc đối xứng qua với bên kia, là chúng ta tạo được một cái phần dây. Khi mình treo lên chậu treo nó sẽ đối xứng nha. Rồi tại vị trí đối xứng này các bạn sẽ móc cho mình vào đây 2 mũi đơn để tạo cái độ chắc của phần thân chậu, nó không bị tuột khi chúng ta treo cái hoa nó nặng, hoặc cái trái dâu nên nó nặng, hoặc là những cái bông hoa gì đó, thì các bạn phải tạo cho mình một cái độ chắc ở cái phần sợi dây này. Để các bạn sẽ kéo sợi dây ra. Rồi từ cái sợi dây này các bạn sẽ đưa xuống phần thân chậu và móc tiếp cho mình ở cái hàng mà mũi đơn đầu tiên đó, các bạn sẽ ngoắt sợi len vào và móc vào đây cho mình một mũi đơn nữa. Rồi siết chặt, kéo xuống ở chân dưới, chân mũi kép ở phía dưới, các bạn sẽ kết thêm cho mình một mũi đơn tại vị trí này nữa các bạn. Rồi cho chắc chắn, tạo cái độ vững của sợi dây nha. Đó, rồi đẩy cái sợi dây đó xuống phía chân chậu luôn, chúng ta không cần phải giấu lên đâu ạ. Đó, cứ như vậy là chúng ta đã xong phần chậu. Bắt đầu chúng ta móc đến phần mặt đất nha. Mặt đất thì chúng ta sẽ chừa một cái đoạn dây dài khi chúng ta tạo vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên cho mình 2 mũi móc xích và móc vào trong vòng tròn này 14 mũi nửa kép các bạn, nửa kép thôi nha, để cho cái vòng tròn này nó nhỏ hơn so với phần đáy chậu. Đó, các bạn cứ móc liên tục cho mình 14 mũi nửa kép vào trong cái vòng tròn ma thuật này. Rồi các bạn móc tiếp theo nha. Đến chân móc thứ 14 thì chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi nửa kép. Đó, dời là kéo qua luôn các bạn. Xong rồi cái sợi dây ở cái phần vòng tròn ma thuật chúng ta chừa lại, chúng ta đừng có giấu lên nha. Lên hàng thứ 2 móc lên cho mình 2 mũi móc xích và móc ở chân đầu tiên này một mũi nửa kép, tiếp tục một mũi nửa kép ở chân đó luôn các bạn. Tức là một chân móc chúng ta sẽ móc 2 mũi nửa kép. Rồi cứ như vậy chúng ta sẽ thực hiện đều, mỗi chân móc là một cụm 2 mũi nửa kép. Thực hiện xong hàng thứ 2 chúng ta sẽ có tổng là 28 chân móc. Rồi các bạn cứ móc đều như vậy cho mình ha. Mỗi chân móc là 2 mũi nửa kép. Rồi đến chân cuối cùng mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời các bạn ha. Rồi như vậy là chúng ta đã xong cái phần mặt đất.
cắt cho mình sợi dây dài 60 cm để chúng ta chừa cái sợi dây này khâu vào trong phần chậu các bạn ha. Rồi kéo cái sợi dây này ra là chúng ta có cái phần mặt đất hoàn thiện. Và khi mình ướm cái phần mặt đất vào trong phần chậu thì nó phải nhỏ hoặc là nó vừa với cái mặt đất thì chúng ta mới thành công cái phần chậu ha. Rồi đến tới rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc tới cọ bóng lá nha các bạn. Chuẩn bị sợi len màu xanh non ạ. Tạo cho mình một rồi nút bắt đầu móc lên cho mình mũi móc xích 5 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ ngoắt trên kim 2 vòng len, đâm kim vào trong móc đầu tiên, móc cho mình một mũi kép đôi. Rồi tiếp tục chúng ta lại xoắn 2 vòng len trên kim đâm vào ngay trong móc đầu tiên đó cho mình và móc tiếp tục một mũi kép đôi nữa. Chiều cao mũi kép đôi bằng 4 mũi móc xích các bạn nha. Xong rồi chúng ta sẽ móc hạ xuống 1 2 3 4 mũi móc xích. Rồi móc vào cái chân đầu tiên đó một mũi dời, kéo lên qua là mình đã xong được một cánh đầu tiên của cọ bóng lá rồi đó các bạn. Đó, chỉ đơn giản như vậy thôi là chúng ta có một cánh rồi nha. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ móc đến cánh thứ hai. Các bạn cũng lên cho mình là 4 mũi móc xích. Ở cánh thứ hai chúng ta móc tương tự cánh thứ nhất, tức là chúng ta cũng móc một mũi kép đôi vào tại cái chân móc đó luôn các bạn. Chân móc đó giống như là cái chân mà vòng tròn mã thuật vậy đó. Rồi tiếp tục tới mũi kép đôi thứ hai. Rồi qua 2 sợi len, qua 2 sợi len. Xong 2 mũi kép đôi chúng ta lại móc 4 mũi móc xích. Rồi hạ chân móc xuống, kéo một mũi dời qua luôn các bạn. Đó là mình đã xong cái cánh thứ hai nha. Rồi tiếp tục móc đến cánh thứ ba, chúng ta lại lên 4 mũi móc xích và thực hiện tiếp 2 mũi kép đôi. Mũi kép đôi mình ký hiệu là mũi TR các bạn ha. Đó, lại tiếp tục thực hiện như vậy cho đến hết cánh luôn các bạn. Mũi kép đôi thứ hai. Rồi xong rồi chúng ta sẽ hạ xuống 4 mũi móc xích. Rồi móc vào cái chân cuối cùng một mũi dời. Đây là mình đã hoàn thành xong cái cánh thứ ba. Rồi bắt đầu lên cánh thứ tư thì chúng ta cũng thực hiện tương tự như cánh thứ ba vậy đó. Lên 4 mũi móc xích và móc tiếp vào trong vòng tròn này cho mình 2 mũi kép đôi. Các bạn lưu ý là mũi kép đôi của mình nó có chiều cao bằng với 4 mũi móc xích nha. Đó. Rồi ngoắt sợi len 2 vòng, qua 2 lần len 2 lần, 2 lần. Xong rồi chúng ta sẽ hạ xuống 4 mũi móc xích và móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên để kết thúc một cánh hoa thứ tư. Đó, cọ bóng lá chúng ta sẽ có mẫu là 4 cánh như thế này, 4 cánh bằng nhau. Đó là thế là chúng ta đã xong bố cục của cọ bóng lá. Bắt đầu chúng ta sẽ siết chặt cái sợi len ngắn để cho cái vòng tròn nó siết chặt lại. Rồi mình sẽ cắt ra 1 đến 2 cánh tùy vào cái tay móc của các bạn. Đó, nếu các bạn móc cái lỗ vòng tròn này nhỏ thì chúng ta cắt 1 cánh, còn cái vòng tròn này lớn thì chúng ta cắt 2 cánh nha. Rồi móc cho mình một mũi dời nữa là mình đã kết thúc xong cái cánh cọ bông lá, nó không có cái lỗ tròn ở giữa. Đó, như vậy là chúng ta đã móc thành công một chiếc cọ bóng lá. Cái lỗ nó khít, nó không có cái lỗ hở ở giữa chỗ vòng tròn. Rồi để lên tiếp nối cho các cái cánh tiếp theo thì các bạn sẽ móc tạo ra mình thêm các cái mũi móc xích nữa. Rồi móc cho mình tổng là 14 mũi móc xích nha. Rồi đếm đủ cho mình 14 mũi móc xích thì các bạn sẽ dừng lại
Rồi, đến chân mũi móc xích thứ 14, chúng ta sẽ bắt đầu tạo thêm một cái cụm cọ 4 lá tiếp theo. Cụm cọ 4 lá này các bạn móc tương tự như cái cụm mình vừa hướng dẫn, cũng cùng chung công thức luôn các bạn. Các bạn sẽ ngoắt trên kim là 2 sợi len. Rồi đếm này, 4 3 2 1. Chúng ta cách 5 chân móc, đâm kim vào chân móc thứ 5. Đó, tính từ kim ra chúng ta đâm ở chân thứ 5. Rồi, móc vào đây một mũi kép đôi. Qua 2 lần len luôn các bạn. Tiếp theo, chúng ta sẽ thực hiện một mũi kép đôi nữa, cũng tại cái chân móc đó luôn. Rồi, xong rồi chúng ta sẽ hạ xuống 4 mũi móc xích. Rồi, móc một mũi dời vào ngay chân móc này để kết thúc một cánh hoa đầu tiên. Bắt đầu tới cánh cọ 4 lá thứ 2, chúng ta cũng lên 4 mũi móc xích. Rồi, ngoắt 2 lần len, đâm kim vào trong móc, chúng ta tạo một mũi kép đôi. Rồi ngoắt 2 lần len, đâm kim vào trong móc, tạo một mũi kép đôi tiếp theo. Xong rồi hạ xuống 4 mũi móc xích. Đâm kim vào trong móc, móc một mũi trượt. Mình đã xong cánh thứ 2. Rồi các bạn thực hiện tiếp tục cho mình 2 cánh còn lại chung công thức như vậy nha. Rồi sau khi xong cánh thứ 4, các bạn cùng cách cho mình là 1 cánh hoặc 2 cánh để chúng ta thực hiện một mũi trượt để tạo cái vòng tròn này khép kín lại. Đó, như tay móc của mình là trượt qua 2 cánh. Đó, như vậy là nó sẽ khép kín lại nè đó. Rồi, tức là không có một cái lỗ hở ở chỗ cái cọ 4 lá nữa. Đó, các bạn thấy nó khít chặt ha. Rồi, để tiếp tục lên một cái cụm cọ 4 lá tiếp theo thì các bạn cũng tạo cho mình những mũi móc xích tiếp theo. Rồi, ở này mình sẽ tạo khoảng cách rộng hơn thì mình sẽ tạo là 17 mũi móc xích để cho cái khoảng cách giữa các cái cọ 4 lá nó có độ so le với nhau đó các bạn. Rồi, tạo xong 17 mũi móc xích, chúng ta dừng lại. Rồi, mình cảm thấy là đủ độ dài để phân bổ tiếp một cụm cọ 4 lá tiếp theo ha. Cũng ngoắt 2 vòng len trên kim đến này 1 2 3 4 và chân thứ 5. Chúng ta móc vào đây một cụm 2 mũi kép đôi và thực hiện tiếp tục những cái cụm cọ 4 lá còn lại như vậy cho mình nữa nha. Cũng cùng chung công thức, chỉ khác nhau là các bạn sẽ tạo những cái mũi móc xích khác nhau để nó có độ so le khác nhau giữa các cái cánh hoa thôi các bạn. Rồi, cứ như vậy các bạn thực hiện cho đến cánh thứ 4 cho mình ha. Rồi, đã xong cánh thứ 4. Cũng xoay lại. Móc một mũi trượt. Như tay móc mình là xoay 2 cánh. Đó, là nó tạo được một cái vòng tròn khép kín ở trong cái cọ 4 lá của chúng ta. Đó, thế là cọ 4 lá của chúng ta nó có 3 tầng ha. Rồi các bạn muốn thêm tầng nữa thì chúng ta sẽ cứ móc lên các cái mũi móc xích tiếp theo và tạo thêm nhiều cái cọ 4 lá tiếp theo nữa nha. Rồi mình đã móc đến cánh thứ 4. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc lên 7 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7. Rồi xong 7 mũi móc xích này thì chúng ta sẽ cắt len nha. Rồi các bạn cắt len chừa cho mình một đoạn gọi là 6 cm này, để cái đoạn này lát nữa mình sẽ cột vào trong cái phần mặt đất đó các bạn. Đó, rồi chừa nó dài như vậy cho mình ha. Rồi thì đây là sợi dây thứ nhất thì chúng ta sẽ móc, nó có 4 cục như thế này là 4 sợi 4 chiếc lá nó phân tầng so le nhau như vậy. Đó, thì các bạn sẽ móc sợi thứ 2, thứ 3, thứ 4, nó sẽ cũng giãn cái 4 cục ra và nó sẽ có độ so le 3 lá, 5 lá, 6 lá. Đó, nó sẽ so le nhau như vậy để chúng ta khi mà chúng ta treo lên một cái chậu treo đó, nhìn nó có độ so le nhau, nó phân tầng nhau như vậy thì nó mới đẹp. Đó, và các bạn lưu ý là khi móc cái cọ 4 lá thì các bạn phải móc cái mũi móc xích này phải thật là giãn tay ra, và chiều cao của cái mũi kép đôi này phải bằng những mũi móc xích. Đó, như vậy thì cái cọ 4 lá của mình nó mới thẳng
nó thẳng mới bằng ra. Đó, nhìn tất cả các cái cánh mình móc đều thẳng đều bằng và nhìn ra nó thành hình cỏ 4 lá nè. Đó, đó là cái yêu cầu cao của cái phần móc cỏ 4 lá nó là như vậy đó các bạn. Các bạn mà móc cái phần mũi móc xích nó chặt thì cái cánh nó bị dúm lại, nó nhìn nó không có ra cái hình cỏ 4 lá nữa. Đó, rồi thì khi móc xong một cái sợi dây này, các bạn sẽ rút cái sợi dây ở cái phần ngắn này lại cho mình nè và giấu lên nha. Toàn bộ khi chúng ta móc xong là cái phần sợi dây thừa này các bạn đều phải giấu lên vào trong cái phần cánh hoa này cho mình hết. Còn cái đoạn ở trên mình chúng ta móc bằng mũi móc xích và cắt sợi dây dài đó thì các bạn sẽ chừa lại cho mình nha. Đó. Rồi, các bạn sẽ giấu qua cho mình khoảng 3 cánh hoa để cái sợi dây này nó sẽ luồn đi qua 3 cánh, nó không có bị tuột nè. Đây, cánh thứ nhất, cánh thứ hai, rồi chúng ta luồn tiếp qua cánh thứ ba nè. Đó, cái phần giấu lên này nó cũng quan trọng đó các bạn, để khi mà mình sử dụng một thời gian á, nó không có bị tuột. Đó, các bạn luồn hết qua 3 sợi như vậy rồi thì các bạn mới cắt lên nha. Tất cả các sợi các bạn đều phải giấu lên ở phần đầu tiên cho mình như vậy. Đó, rồi còn cái phần ở trên cùng này thì chúng ta chừa lên lại như vậy là để lại cho mình ha. Đó, đó là mình đã hoàn thiện xong một sợi dây treo rồi. Để các bạn sẽ móc tiếp cho mình là 5 đến 6 sợi nữa để chúng ta bố cục trong một chậu. Nó sẽ có nhiều sợi nó thòng xuống như vậy, nó mới tạo được một cỏ 4 lá lê và rất là đẹp. Chúng ta học móc đến phần bông hoa, tạo cho mình một vòng tròn mã thuật, rồi móc lên 4 mũi móc xích, 1 2 3 4. Rồi quay cái kim lại, móc ở mũi móc xích thứ 3 này. Đây. Đó, móc cho mình một mũi đơn. Rồi chân tiếp theo một mũi đơn, chân tiếp theo một mũi đơn. Đó là chúng ta sẽ có 3 chân móc ở 3 mũi đơn liên tiếp ở 3 chân móc như vậy nha. Rồi tại cái vòng tròn ma thuật này thì các bạn sẽ móc cho mình là một mũi dời nha. Dời tức là mũi trượt đó các bạn. Đó là kéo lên qua luôn. Rồi thế mình đã xong cái cánh hoa thứ nhất này. Cánh hoa thứ nhất nó nhỏ xíu vậy thôi các bạn. Bắt đầu lên tới cánh hoa thứ hai, cũng móc lên cho mình là 4 mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ quay kim lại và móc ở từng mũi móc xích này, mỗi mũi là một mũi đơn nha. Một đơn, 2 đơn, 3 đơn. Đó, các bạn sẽ móc một mũi trượt vào trong cái vòng tròn ma thuật này. Đó là mình đã xong cánh hoa thứ hai. Bắt đầu cánh hoa thứ ba các bạn cũng móc tương tự giống như cánh hoa thứ nhất và thứ hai. Cứ lên 4 mũi móc xích rồi chúng ta sẽ quay lại móc mỗi chân là một mũi đơn. Rồi các bạn cứ móc đều như vậy cho đến cánh hoa thứ 5 nha. Bông của mình là bông hoa 5 cánh. Và luôn luôn mình móc một mũi trượt vào ngay vòng tròn ma thuật này. Rồi móc tiếp cho mình thêm 2 cánh hoa tương tự như vậy nữa nha. Rồi mình đã móc đến cánh hoa thứ 5. Rồi cũng móc một mũi trượt vào tại vòng tròn ma thuật luôn các bạn nha. Đó là nó được bông hoa 5 cánh. Rồi chúng ta sẽ cắt lên tại vị trí này luôn. Cắt lên xong các bạn sẽ đẩy sợi len ra và móc cái sợi len mình vừa cắt đó đi xuống vòng tròn ma thuật luôn nha. Rồi móc xong rồi thì các bạn sẽ rút cái sợi len ngắn mà lúc mình tạo vòng tròn ma thuật mình còn chưa này, rút siết chặt lại để cái vòng tròn ma thuật của mình nó khép kín lại thì cái hoa của mình nó mới đồng tâm, 5 cánh nó mới đồng tâm là như vậy. Đó là mình đã móc xong một cái bông hoa cỏ 4 lá. Thì trong một cái chậu treo thì các bạn sẽ móc khoảng 3 đến 4 bông hoa. Đó, để mỗi chậu treo thì các bạn sẽ trang trí nó là một cái bông hoa. Đó, các bạn sẽ phân bổ như vậy ha. Mình có thể là trang trí ở cái vị trí nào trên cái cỏ 4 lá cũng được. Rồi các bạn móc thêm 2 bông nữa rồi bắt đầu mình trang trí nha. Xong rồi chúng ta sẽ chuẩn bị tổng cộng là 5 sợi dây chậu treo. Thì mỗi sợi dây các bạn sẽ bố cục lá như vậy ha. 2, 4, 5.
2, 4, 5, 2, 4, 3, 3. Các sợi dây các bạn sẽ cho chiều dài so le là 16, 15, 14, 13, 12 cm. Đó, các bạn sẽ cho so le từ dài cho đến ngắn như vậy. Trong một chậu nó sẽ có cái độ so le nhau. Và chuẩn bị cho mình 3 bông hoa để chúng ta sẽ bắt đầu trang trí. Rồi, lấy cái phần mặt đất các bạn sẽ gộp hết 5 cái sợi dây này lại, khâu chung vào trong phần mặt đất các bạn nha. Đó, các bạn cầm 5 sợi và các bạn sẽ đảo lộn vị trí để cho so le nhau, dây ngắn và dây dài nó sẽ nằm so le nhau như vậy. Rồi chúng ta sẽ gút vào trong phần mặt đất để nó tạo một cái độ chắc của cái chậu. Cho nên toàn bộ 5 sợi dây này các bạn sẽ để chung vào trong một cái chùm, là chúng ta sẽ đẩy hết 5 cái chùm này vào trong phần mặt đất, đưa cái kim từ cái phần len đó, đẩy cái phần len thuận xuống hết tất cả đó, đi xuống phía dưới. Cái chỗ mà len thuận nó nằm ở phía trên mặt đất nha, còn len ngược nó sẽ nằm ở phía dưới phần chậu. Xong rồi thì chúng ta sẽ cột chùm hết 5 sợi dây và 1 sợi dây ở phần mặt đất nữa, cột chùm lại 6 sợi với nhau. Đây, 6 sợi các bạn sẽ tản ra. Rồi đó, các bạn sẽ thấy được độ so le rồi ha. Rồi tách cái 6 sợi này ra, 6 sợi mà chúng ta gút ở phần mặt đất đó. Các bạn sẽ chỉnh cho các cái sợi dây nó có cái độ so le nhau trước khi mình cột chùm, để nó tạo được cái độ xum xuê của cái chậu hoa. Rồi chỉnh nó đều hết như rồi, bắt đầu chúng ta sẽ bắt đầu chia 3 sợi ra, thì chúng ta sẽ cột gút 6 sợi lại với nhau. Đó, khi mình điều chỉnh cái sợi dây có độ dài ngắn rồi, tương đối rồi, thì mình bắt đầu cột nha. Cái khúc điều chỉnh này thì các bạn sẽ lưu ý là điều chỉnh cho nó cân đối là được. Rồi chia đôi ra, chúng ta cột gút lại 3 sợi với nhau một bên. Đó, gút lại cho mình 2 vòng và siết thật là chặt, để khi mình treo lên chậu treo nó không có bị tuột ra các bạn. Đó, giữ luôn những cái sợi đó mình khâu vào trong phần mặt đất luôn ha, khỏi cắt len các bạn ha. Rồi và bắt đầu chúng ta sẽ nhồi gòn trang trí cái phần chậu xong thì mình sẽ khâu ráp này các bạn. Cách nhồi gòn vào trong phần chậu á, thì mình có hướng dẫn ở các video trước, thì các bạn chỉ nhồi cho nó căng vào trong phần chậu thôi là được các bạn ha, chứ không cần mình phải cắt cái bìa cứng đâu, tại vì này là chậu treo. Rồi khi khâu thì các bạn sẽ sử dụng là 2 sợi len ở phần chậu đi với 2 sợi len ở phần mặt đất. Cứ như vậy các bạn sẽ khâu là mỗi chân móc ở mép này các bạn sẽ khâu với một chân móc ở mép kia, nó sẽ nằm tương xứng như vậy. Các bạn khâu cho đến chân cuối cho mình luôn nha. Đó, 2 chân bên này phải đi 2 mét luôn các bạn, đi với 2 mét bên kia, mỗi chân móc nó sẽ tương xứng, một chân bên chậu và một chân bên đất. Đó, các bạn lưu ý là đừng bỏ sót chân móc nào ha, như vậy thì chúng ta mới khâu cho nó chặt cái phần chậu được. Rồi tiếp theo cứ như vậy các bạn sẽ khâu đều cho mình hết là 28 chân móc. Chúng ta sẽ có 28 lượt khâu vòng tròn. Rồi khâu đến chân cuối rồi thì mình sẽ chốt len này các bạn. Lưu ý là cái phần chốt len thì các bạn sẽ khâu út thêm cho mình thêm một bận ở chân cuối cùng nữa. Đó, siết chặt lại như vậy là hai lần ha. Rồi các bạn đẩy lên phần mặt đất, chúng ta khâu siết lại nữa là xong. Đó, siết chặt lại. Rồi khâu vòng qua cái nữa để sợi len của mình nó khỏi bị tuột. Đơn giản thôi các bạn ha. Rồi xong rồi chúng ta sẽ cắt cái đoạn len thừa này đi, là mình đã xong cái phần khâu ráp. Rồi đến cái phần trang trí hoa vào trong chậu các bạn ha. Bây giờ mình tản hết 5 cái sợi hoa này cho nó có cái độ thòng so le nhau, theo kiểu là dây dài dây ngắn, dây dài dây ngắn tương đối trước. Rồi mình sẽ chọn cái bố cục để mình tản cái bông hoa vào. Thì các bạn sẽ chọn những cái chỗ vị trí nào mà cái cánh cọ 4 lá nó thưa thì chúng ta sẽ dán cái bông hoa nó vào vị trí đó. Và khi dán thì các bạn sẽ lưu ý là cho keo che đi cái sợi len mình vừa cắt con thừa đó. Đó, miết cho cái sợi len cắt đó nó dẹp xuống một đường keo nhỏ thôi, và chúng ta sẽ ịnh nó vào trong cái phần sợi dây xích của chậu treo. Đó, một chi tiết cực kỳ quan trọng nhưng mà nó rất thẩm mỹ ở chỗ đó các bạn.
Đó, phải nhớ thật là ít keo, mỏng keo thì như vậy thì lên cái chậu chúng ta nó mới không có bị lộ keo nha. Các bạn sẽ dán tản ra, một bông ở vị trí giữa, một bông ở vị trí cuối và một bông ở vị trí ở gần ở trên mặt đất. Như vậy nó sẽ có 3 bông mọc so le nhau trên cùng một cái chậu, nó tạo cái điểm nhấn cho cái chậu hoa. Rồi các bạn sẽ dán tiếp vị trí cuối nè. Vị trí cuối thì các bạn sẽ dán ngửa lên trên phần cỏ bông lá nha. Đó, cách dán phải thật là tỉ mỉ. Đó, thì các bạn sẽ để ý thấy nó không có lộ keo ra phía sau đó các bạn. Rồi, một bông hoa còn lại các bạn biết nó nằm ở vị trí nào không ạ? Đây, bạn sẽ tản các cái sợi dây ra để mình thấy được cái vị trí nào mà nó thưa thì chúng ta sẽ cho cái phần bông hoa đó vào vị trí đó nha. Đây, thì các bạn tìm thấy là cái sợi nào mà nó thưa ở phần trên nhất thì chúng ta mình đã thấy được cái sợi thưa rồi nè. Thì mình sẽ đặt cái bông hoa còn lại nó nằm ở vị trí trên cùng hoặc là vị trí ở dưới, đó tùy các bạn. Rồi, hoàn thành xong 3 bông hoa rồi. Các bạn thấy là nó có một điểm nhấn thật là đẹp ở trên phần chậu ha. Rồi, như vậy thì chúng ta sẽ xách nó lên thì mình thấy là nó có cái độ so le nhau cực kỳ đẹp. Vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn hoàn thành xong cái mẫu chậu treo cỏ bóng lá rất là xinh xắn và cũng dễ thực hiện lắm các bạn. Rồi, các bạn thấy video này hay cho Liễu xin một like với nha. Và để lại phần bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ nha. Bye bye, xin chào các bạn.